Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn một món ăn mới từ thịt gà, vừa lạ lại vừa quen với cách ướp mới lạ. Từ những nguyên liệu thông thường quen thuộc giúp thịt gà vừa mềm thơm bên trong, giòn ngon bên ngoài, bảo đảm cả nhà sẽ thích mê. Trong video mình sẽ chia sẻ thêm với các bạn một cách áo bột rất hay, tiết kiệm nguyên liệu cũng như thời gian và công sức nữa. Nào cùng vào bếp làm món ăn này với mình nha. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Mình có ở đây là 4 cái má đùi gà lóc xương, không có da, khoảng 500 g. Thịt má đùi mềm, giòn, không bị cứng hay là khô bở như là thịt ức gà hoặc thịt đùi gà. Má đùi giúp món ăn ngon hơn rất nhiều. Còn một ít mỡ thì mình dùng dao cắt bỏ hết ha. Sau đó cắt thành miếng nhỏ vừa ăn. Rồi mình cho qua một cái tô để lát nữa mình ướp nha. Mình cắt tương tự cho đến hết ha. Bây giờ mình ướp vào đây 1/4 muỗng cà phê muối, 1/4 muỗng cà phê tiêu. Sau đó trộn bóp đều cho gà thấm gia vị. Tiếp tục cho vào đây 150 ml sữa tươi không đường. Trộn đều và mình để đây khoảng 15 đến 30 phút cho gà thấm sữa và gia vị. Sữa sẽ giúp gà mềm thơm hơn, đánh bay mùi tanh của thịt gà, rất là ngon đó nha các bạn. Sau 30 phút, mình lấy thịt gà ra và cho thêm vào đây 100 g bột chiên giòn. Các bạn cho từ từ từng chút bột vào ha. Trộn đều lên cho bột áo đều vào thịt gà. Đừng cho một lúc quá nhiều, bột sẽ dễ bị vón cục, khó trộn lắm nha. Sau khi áo thịt gà với bột ướt rồi đó, thì mình sẽ cho qua bột khô áo thêm một lần nữa để mình chiên gà cho giòn ha. Để bột áo không bị nhây ra dơ và tiết kiệm bột áo, mình sẽ dùng cái bịch Ziploc này. Cho một ít bột vào trong bịch, rồi mình cho vào đây vài miếng thịt gà. Mỗi lần vài miếng vừa đủ thôi ha các bạn. Rồi mình khóa túi lại và mình lắc đều cho bột áo đều quanh miếng thịt gà. Trong lúc này thì mình chuẩn bị cái chảo dầu để chiên gà luôn nha. Cho dầu sao cho chiên gà được ngập dầu ha. Gà sẽ chín đều và nhanh hơn. Vừa áo bột xong là mình cho ra giũ bớt bột dư và bỏ vào chảo dầu nóng chiên luôn. Mình chiên với lửa trung bình ha các bạn. Gà sẽ chín từ từ bên trong và không bị cháy háp. Mình cứ áo bột như vậy và chiên lần lượt cho đến hết luôn ha. Các bạn xem nè, áo bột bằng cách này rất là tiết kiệm bột. Lượng bột dư ra không nhiều mà vẫn bảo đảm tạo vảy áo đều khắp miếng gà giòn như thế này. Tiếp theo thì mình sẽ đi làm nước sốt để áo gà nha. Bằm nhuyễn 5 đến 6 tép tỏi. Cắt thêm một ít hành lá. Và chuẩn bị một cái chảo nhỏ. Cho vào chảo 1 muỗng canh dầu ăn, 1 muỗng canh rưỡi đường, 2 muỗng canh nước tương, 1 muỗng canh tương cà, 1 muỗng canh tương ớt Hàn Quốc, hoặc là có thể thay thế bằng 2 muỗng canh tương ớt bình thường cũng được, 1 muỗng cà phê bột ớt paprika. Cuối cùng là mình cho hết tỏi băm lúc nãy vào. Và mình trộn đều lên ha. Sau đó mở lửa nhỏ vừa nấu vừa khuấy cho hỗn hợp tan vào nhau. Và đun cho đến khi hỗn hợp nước sốt vừa sôi lăn tăn là mình tắt bếp liền ha.
Trong lúc chờ chiên gà chín thì mình rang một ít hạt mè trắng để lát nữa mình rắc lên gà cho thơm ha các bạn. Sau khi chiên xong lần 1, mình cho vào chiên ngay lần 2 để gà được giòn hơn nha. Tiếp theo mình sẽ chuẩn bị một cái tô hoặc một cái thau lớn, cho gà vừa chiên giòn vào và rưới nước sốt nóng hổi lên. Dùng đũa và muỗng trộn thật đều hoặc đậy nắp tô và xóc lên để gà ngấm đều nước sốt ha. Bây giờ thì mình dọn ra đĩa. Rắc thêm một ít rau thơm và hạt mè, cùng thưởng thức thôi các bạn ơi. Những miếng thịt gà được áo sốt thơm lừng, bên trong mềm thơm nhờ ướp với sữa tươi, bên ngoài giòn tan thấm nước sốt. Ăn chơi hay ăn cơm đều hấp dẫn. Cuối tuần này các bạn cùng vào bếp làm ngay món này để đổi vị cho gia đình nha các bạn. Chúc các bạn thành công. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.